Mình xin chào bà con và các bạn nha. Thì hôm nay mình làm video để chia sẻ mà chăn nuôi bò thì cũng rất nhiều bạn yêu cầu mình làm một cái video cho các bạn xem là cho bò ăn khẩu phần ăn như thế nào, chăm sóc bò trong một ngày như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ làm cái video chia sẻ khẩu phần ăn rồi cũng như chăm sóc suốt một ngày trong quá trình nuôi bò của mình. Thì nói chung cũng rất là đơn giản chứ không có gì phức tạp, nhưng mà mình cũng làm cho các bạn xem. Hôm nay mình mời các bạn xem mình sẽ cho ăn như thế nào và một ngày mình chăm bò mình như thế nào nha bà con. Bây giờ bắt đầu mình cho bò ăn thức ăn. Đối với bò mình nuôi thì chỉ ở vùng quê mình thì chỉ có cho ăn là tắm nấu và thức ăn của heo thôi. Ngoài ra thì cũng có thêm một chút xíu là những cái khoáng vitamin. Thì đây là cái thức ăn của bò mình. Thì hôm mình nói với các bạn là với bà con là mình cho ăn rất là ít thức ăn. Thì mình thường là mình cho ăn 3 chén như vậy, thì mình cũng không biết là bao nhiêu kg, mình độ tầm khoảng 700g. Nhưng mà hôm nay mình sẽ có đem theo cái cân. Cái cân đây mình cân cho bà con xem luôn là thử cái 3 chén thức ăn này nó bao nhiêu. Đó, thì bây giờ mình cân rồi cho bà con cho bò ăn nếu muốn nuôi như mình. Đó thì bà con thấy 3 chén thức ăn thì nó là 800g, đúng không bà con? 800g. Thì bây giờ mình cho 3 con bò, 4 con bò mình ăn như vậy. Còn có con bò nhỏ thì bò bê thì mình chỉ cho ăn thức ăn không cho ăn tắm nha bà con, cho ăn khô. Đó. Thì mình đó. Thì mình có 5 con bò, nhưng mà mình là cho nó ăn là 4 con bò ăn tắm. Mà bây giờ mình có 3 cái thau, mình cho 3 con ăn trước rồi 2 con bò kia ăn sau. Đó, 800g đều hết. Nhìn như đây. Mình chia sẻ này là rất thật lòng với bà con, chứ không phải là mình lấy nhiêu đây rồi cái một hồi cái mình làm video cái mơ chiều gì mình làm cho đổ cho cả đống cho bò ăn. Mình là không quyền nó hoàn toàn không có đối với mình nha bà con. Mình làm sao là mình chia sẻ vậy. Bà con đừng có nghĩ ngợi là mình làm video rồi mình nói mình cho ăn ít rồi mấy bữa khác cho ăn cả đống. Mình con người mình không thích dối trá gì đâu nha bà con. Đó. Thì cái đây là cái vitamin. Cái này là cái chrome hữu cơ nha bà con. Cái này ăn để nó tạo nạc, nhưng mà cái này mình mới có thử nghiệm thôi. Mình cũng chưa có biết kết quả, mình không có khuyến khích bà con mua cái này sử dụng nha. Chừng nào mình xuất bò rồi mình bán cho anh Thi ảnh mổ rồi mình mới biết. Còn cái này là cái thuốc vỗ béo bò nha bà con. Đây. Nó cũng rất là nhiều cái vitamin. Nè bà con. Cái này là cái này nè. Đây, mình vỗ béo bò thịt. Thì mình mua cho ăn đơn giản thôi, còn mấy bà con không mua cái này, bà con mua khoáng vitamin cũng được. Thì 1 kg đó chỉ có 60.000 thôi bà con. Thì cái chrome hữu cơ này thì cho ăn rất là ít nha bà con, không có nhiều. Đó, một bà con rồi. Đó, một con là chỉ bao nhiêu thôi. Cái này mình mới thử nghiệm thôi nha bà con, cái chrome hữu cơ này nè. Thì mình cũng cho bò mình ăn. Đó. Còn cái này là hồi nãy cái vỗ béo bò đó là nó mình cho một con một muỗng như thế này nha bà con. Một ngày một lần vậy thôi, bị bò mình cho ăn có một lần trong ngày bà con. Một tháng sau, 2 tháng sau cuối cùng Trần xuất bán thì tùy theo cái điều kiện bò mình nó mập ốm mình mới cho ăn thêm 2 lần trong ngày. Đó, thì cái này 1 kg nó 60.000. 60.000 thì 5 con bò mình nó ăn được 20 ngày nha bà con. 5 bò mình ăn được 20 ngày. Còn lúc trước mình có 2 con mà cho nó ăn là 1 tháng hay 1 tháng lần, nó không 1 ngày thì tính ra cũng không có bao nhiêu tiền. Nhưng mà nó góp phần là cho con bò mình nó rất là mau lớn nha bà con. Bây giờ mình lấy tấm cho nó ăn.
Nè, đây là cái này là mình thường mình hay nói với bà con là tấm á. Tấm là cái gì? Tấm là cái gạo nát của mình đó. Mấy cái gạo nát của mình nấu nè. Một cái son này là mình nấu là 3 kg nha bà con. Cái này hôm qua không biết chắc chút thiếu hay gì mà nay sẽ nước nhiều quá. Mình nấu 3 kg tấm, mình chia ra làm 4 con ăn hà bà con. Thì trong một buổi sáng là hết luôn. Chiều mình sẽ không có nấu, mình cho ăn chỉ buổi sáng. Nè, còn cỏ nè, bà con thấy không? Cỏ là ăn từ 3 giờ chiều hôm qua. Ăn cho tới sáng hôm nay vẫn còn. Đó. Rồi mình cho ăn tấm xong rồi bắt đầu á là nó ăn chừng nào hết cái này nè, ăn hết cái này, ăn hết cái cỏ đó. Rồi mình luyện cái rơm này vô cho nó ăn nha bà con. Hết cỏ đó mình luyện cái rơm này vô cho nó ăn. Nó ăn được bao nhiêu nó ăn tới 3 giờ chiều thì mình tiếp tục lại cho nó ăn cỏ nữa. Nhưng mà giấc trưa thì mình sẽ lấy nước trong lu ra cho nó uống cho bà con xem nha. Bây giờ mình để tắm vô. Thì mình không làm mình nhiều thời gian, bây giờ mình bấm dừng lại để mình để tắm vô cho rồi mình mới quay tiếp cho bà con xem nha. Phần còn lại này mình cho con cuối cùng nha bà con. Xong thì mình trộn lên. Thì mình đã chia sẻ với bà con là bò mình sẽ ăn cho nó ăn sạch như vậy chứ mình không có quậy ra xô như bà con. Mình sẽ không có quậy cho bò mình ăn là một xô nước, mình cho ăn như vậy. Rồi mình mới múc nước ngoài lu, cái lu to đó mình vô cho bò mình uống thôi chứ mình không có uống nước cám hay uống nước gì hết. Còn hai cái con này khi ba cái con này nó ăn xong thì mình mới có cái thau để mình cho nó ăn. Sẵn mình cho bò ăn, mình đợi nó ăn rồi mình chiết tính cho bà con xem luôn. Thì như mình đã tính rồi thì một con như vậy một bữa ăn một ngày thì chỉ mình cho ăn một lần thôi. Đối với bò như thế này thì mình dự định là mình nuôi tới 10 tháng mình mới xuất cho bà con. Bởi vì mình mua bò này là nó rất còn tơ, nó đâu tầm khoảng 15-16 tháng hả bà con. Thì mình nuôi khoảng 8 đến 10 tháng thì mình cho mình nuôi tới 10 tháng luôn, cũng 10 tháng đi. Mình tính cho nó hơi xa chút. Thì 800g thì thức ăn này của mình là loại 3850 này mình mua tới 420.000, 401, 420 nha bà con. Thì mình tính cho là nó 10.500 một ký đi. Thì
800g thì khoảng 8.400, 8.400 với mình nấu một bữa như vậy là 3 kg tấm. 3 kg tấm thì tấm ở đây là 6.200 một ký. Đó là mình tính là giá tấm trắng luôn đó, trong khi đó mình cũng có pha tấm lứt nhưng mình tính tấm trắng đi. 6.200 thì mình nhân cho nó 3 kg thì nó ra 18.600. 18.600 thì mình cho nó là 17.000. 17.000 với cái kia hồi nãy 17.000 mà mình chia ra làm 4 thì khoảng 4.250, mình cho 4.500 luôn đó, 4.500 tiền tắm một con với cái tiền thức ăn hồi nãy mình tính là nó 8.400, mình cho 8.500 luôn, 8.500 với 4.500 thì nó 13.000 đó bà con. Thì mình tính cái lẻ dư là mình đã khấu trừ vô cái mình tính luôn cái phần thuốc cho nó ăn rồi. Bị cái phần thuốc đó 1 ký là nó 60.000 mà mình cho ăn 5 con bò này thì ăn được 20 ngày. Như vậy thì một ngày khoảng 600 đồng một con trên một ngày, bị gì 5 con 6 5 30, 10 ngày thì nó 30.000, 20 ngày là 60.000. Thì hồi nãy mình tính là 13.000 thì mình tính cái tiền thuốc là 600 nữa, mình bù qua kéo lại thì hồi nãy mình có tính dư là mình tính ra nó là 13.500 đồng một con trên một ngày đó. Còn rôm thì mình một cục rôm mình cho bò mình ăn cỏ nhiều như vậy thì nó ăn ít hao rôm nha bà con. Thì độ tầm khoảng 4 ngày, từ 3 đến 4 ngày mới hết một cục rôm. Thì hôm đó mình mua 26.000 thì mình tính 4 ngày đi thì tính ra một ngày nó cũng khoảng 6.000 rôm. Thì mình chia ra 5 con bò này thì một con như vậy thì nó hết 1.200, 1.200 với hồi nãy mình tính là 13.500 thì nó tính ra là hết 14.700 đó. Thì mình cho 15.000 luôn bà con, mình tính lên nó chẳng 15.000 thì 15.000 như vậy một tháng một con là 450.000 thì mình nuôi 10 tháng là nó hết 4,5 triệu nha bà con. Thì 4,5 triệu thì mình giả tỷ nha, mình mua tính 4 con bò của mình thôi, mình không tính con bò nhỏ thì mình không tính vào cái chế độ nuôi 10 tháng được. Thì mình tính 10 tháng như vậy mà một con là 450.000, 10 tháng một con như vậy là 4,5 triệu đó. Như vậy là mình nuôi 4 con bò này, như vậy là 4,5 triệu nhân cho 4 là nó ra 18 triệu đó. 18 triệu thì mình cộng vô cái xác 4 con bò này hôm rồi á, mình mua là một cặp 65 và một cặp 63 là 128 triệu. Mình cộng cho thức ăn rôm thuốc này kia nọ là hết 18 triệu nữa là 146 triệu. 146 triệu thì mình nuôi 10 tháng thì mình bán trên bao nhiêu thì mình là bấy nhiêu. Mình giả tỷ mình nuôi 10 tháng mình bán 4 con này được 180 triệu. Thì 180 triệu thì mình trừ ra 146 triệu thì nó còn lời mình 34 triệu. 34 triệu mà trong vòng 10 tháng thì tính ra một con khoảng 800 mấy chục ngàn, chưa được 900.000. Nếu bà con bán hơn nữa thì nó lời nhiều hơn nữa. Nếu bán thấp hơn thì nó sẽ thấp hơn. Thì mình tính cái đó thì mình không có tính cái công cắt cỏ nha bà con, mình chỉ tính bỏ con trống và cái thức ăn ra thì nó sẽ là như vậy thôi, chứ mình không có tính cái công. Cái công thì mình chỉ sức cái công, như mình nuôi đây thì chủ yếu là mình đi làm cái chuyện khác, còn cái này thì mình tính chút thời gian. Còn bà con nào mà nuôi mà muốn để mà nhiều thì bà con phải tính cái công cán trong đó nha. Thì bây giờ mình một buổi sáng rồi, bây giờ mình mời bà con buổi trưa. Thì bây giờ mình lấy nước cho nó uống thử coi nó uống hay không nha bà con. Đó, cái con này thì mình chỉ cho nó ăn thức ăn như vậy thôi nha bà con. Đó, còn cái phần tắm hồi nãy còn lại nè, còn lại thì mình cho cái con còn lại này ăn tắm. Còn cái con đó thì mình chỉ cho ăn 800g thức ăn trên một ngày thôi nha bà con, chứ mình không có cho nó ăn nhiều. Mình nuôi thì cái con này mình độ tầm nuôi cũng khoảng từ 15 cho tới 18 tháng.
Tùy theo cái sức lớn nó bao lâu thì mình mới tính được. Thì cái dự trù mình nuôi là như vậy. Mấy con này nó ăn xong rồi, bây giờ bà con thấy không, nó đang ăn cỏ đó, ăn cái phần cỏ còn lại. Hôm qua nó ăn còn dư đó bà con, thì nó ăn chừng khoảng tiếng mấy 2 tiếng đồng hồ gì đó, nó ăn hết rồi. Bắt đầu cái mình để rơm vô cho nó ăn, để rơm cho nó ăn tiếp. Mình đi lấy nước coi có con nào nó uống không nha bà con. Thì mình cho nó ăn vậy đó, thì mình đem cho nó uống nước liền. Con nào nó uống thì uống, nó uống được nhiêu nó uống, còn không thì thôi là tùy nó. Nó không uống thì trưa mình cho nó uống. Đó, con này nó uống nè bà con. Có con thì nó uống, có con thì nó không. Có khi nó uống rất là nhiều, rồi có khi nó uống cũng ít. Đó là mình sáng mình cho ăn thức ăn xong mình cho nó uống lại đi. Con nào uống thì uống, không thì không. Thì nếu không á, thì trưa mình tiếp tục mình cho nó uống. Tháng nắng này một ngày bà con có thể cho nó uống 3 uống giáp. Nhưng bà con rảnh cứ ra cứ lấy nước cho nó uống chừng nào nó uống càng nhiều càng tốt. Còn nó không uống thì thôi. Nước đây thì mình chỉ cho uống là nước sạch thôi, chứ hoàn toàn mình không có để muối hay để bất cứ cái thứ gì hết nha bà con. Mình nuôi thì rất chi tiết và tiết kiệm, chứ mình không có nuôi mà đầu tư vô nhiều. Thì bà con nào có cái quy trình nuôi hay thì chia sẻ với bà con, mình cũng tham khảo, mình học hỏi để mình làm. Cái con này nó cũng uống luôn nữa nha bà con. Nhầm khi, có khi nó uống, có khi nó không nha bà con. Chứ bà con đừng nghĩ nó không uống là bà con không cho nó uống. Nhiều khi nó uống rất là nhiều, có khi nó uống cũng chút xíu à. Nhưng mà mình phải siêng, mình phải để ý, mình phải cho cung cấp nước cho nó thường xuyên. Vì cái máng của mình không có thiết kế cái nước ở trong đây thẳng, thành ra mình phải là chịu cực để múc cho nó uống. Đó. Uống bao nhiêu đó là nó thôi rồi đó. Để mình thử hai con kia có nó uống hay không. Mình phải lấy cái thao khác mình cho nó uống, chứ không có lấy thao nữa. Nó cũng uống luôn đó nha bà con, mà nó uống ít. Thì nó uống được nhiêu nó được uống, rồi trưa mình cho uống tiếp. Mình để cho con kia nó uống ké coi nó uống không. Uống ké không? Đó, nó cũng uống luôn nha bà con. Con này sáng nay nó uống hơi nhiều luôn. Rồi, như vậy là hết buổi sáng. Rồi mình sẽ xả nước này vô trong những cái thau này, mình để mình phơi nắng nha bà con. Đó, mình vậy là mình để nè. Thì mình đi làm trưa vô mình mới dọn phân. Mình cho nó uống nước xong mình mới dọn phân, tắm rửa cho nó nha bà con. Bây giờ thì mình bắt đầu mình ra ruộng rồi đó. Rồi bây giờ là 11 giờ trưa rồi bà con, thì mình cũng mới vừa đi làm. Thì cỏ hồi sáng nó cũng còn bao nhiêu đây, thì nó ăn cũng gần hết rồi đó. Nó gần hết rồi. Bây giờ có con này thì nó còn đứng, mấy con này nó ngủ. Thì chuồng mình cũng chưa có dọn dẹp gì hết, mình mới đi bằng ngoài lát ở ngoài ruộng mình vô. Thì bây giờ mình lấy cho nó uống nước, lấy nước cho nó uống, rồi mình mới dội chuồng xong rồi mình bỏ rơm cho nó ăn tới chiều. Cho ăn tới chiều rồi mình khoảng 3 giờ mình để cỏ cho nó ăn tới sáng như vậy nữa. Thì công việc mình thì ngày nào cũng như ngày nào vậy đó bà con. Thì cũng nhín chút thời gian làm thôi, chứ mình cái này thì mình làm phụ thêm, chứ nuôi bò thì mình không có thay thế được kinh tế chính mình, vì mình nuôi không có được nhiều bò. Thì cũng như mình nuôi bò này là chủ yếu là mình tận dụng cỏ vườn của mình cho nó ăn, với mình như dạng là mình bỏ ống thôi, chứ mình không có đầu tư thức ăn với
đồ nhiều cũng cho ít cho nó ăn vậy thôi. Bây giờ mình lấy nước cho nó uống nha. Để uống nước không có đại ca. Nước này đó, giờ là buổi trưa. Nước là nước lạnh rồi, sáng mình xả ra đó bà con. Mình sẵn mình đi làm mình bỏ đây, giờ đó mình đem cho nó uống được nhiêu nó uống. Rồi chiều mình cho nó uống tiếp. Mấy con này nó chưa thức dậy, nó ăn nó uống thôi. Nên mình kéo qua đây. Cái này cho nó uống. Vậy đi mấy đại ca. Trời ăn cũng gạp đầu hết. Ôi thấy nó đòm nó lĩnh cái này. Dạ nắng mà. Nắng mình ở ngoài đó mình ăn được, nó ngoài đó nó ăn được. Không đây chắc thấy mình quay phim nữa. Nước này là chỉ nước sạch trong mà của mình thôi nha, chứ mình không có để một cái thứ muối gì nha bà con. Cái con này chủ nó hồi đó chắc cho uống thức ăn hay gì á, nó uống nước mà nó sọt cái đầu xuống nó mò không. Đúng không nè. Uống nước mà mày làm như mày ăn cái gì, mình nhai vô mình nhả ra. Uống cái mẹ trong uống. Ngày uống còn 3 tập luôn á. Đó. Không uống nữa thì thôi. Cái thằng này nè. Nè. Đó. Mày thì mày uống đi. Uống luôn nè. Uống luôn nữa. Cái hai đầu rắn rồi. Không đây, thấy cái tao quay phim cái gì. Thấy. Đã phải không? À, chết gà. Giờ mình để gom cho nó ăn nha bà con. Mình để gom cho nó ăn mà tới 3 giờ chiều luôn á. Rồi mình mới cho nó ăn cỏ nữa.
Rồi thì bây giờ mình cho nó ăn rơm như vậy nè bà con. Thì đúng ra hôm nay thì nó còn dư cỏ hơi nhiều, thành ra mình tới giấc này mình mới để rơm cho nó ăn. Còn nếu bữa nào sáng mà nó ăn hết á, mình cắt ít á, thì nó ăn hết rồi sáng mình cho nó ăn thức ăn là mình bỏ cho nó ăn rơm luôn đó. Thì bây giờ thì mình chỉ ăn hết cỏ trễ thì mình mới đi ruộng mình vô mình tắm rửa cho nó hết rồi nè. Bây giờ mình cho nó uống nước đó. Bây giờ mình cho nó ăn rơm như vậy thì mình cứ để cho nó ăn thoải mái. Rơm thì nó tùy nó nhu cầu, nó ăn nhiều thì nó ăn, ăn nhiều cũng được, ăn ít cũng được, không sao, có miễn có ăn là được rồi. Thì sau mà 3 giờ chiều á, thì 3 đến 4 giờ mình nếu nó còn rơm á thì mình sẽ gom mình dọn qua một bên. Con cỏ này là cái cử cỏ 3 giờ mấy gần 4 giờ chiều nè bà con, thì mình bỏ vô cho nó ăn vậy nha. Đó. Bây giờ là cho buổi chiều thì như vậy thì mình cho nó ăn mình cứ nó ăn hết, mình bỏ từ từ cho bà con. Nó ăn hết rồi cái mình bỏ vô tới chiều luôn, mình bỏ một lần cuối khoảng 5-6 giờ gì đó, mình bỏ vô một lần cuối nữa thật là đầy máng luôn, rồi nó ăn tới sáng luôn mới hết nha bà con. Thì xong cái mình chặt mùng vậy là cũng như hết một ngày của mình. Thì nếu bà con trồng nhiều lưỡi cỏ thì bà con nên luân phiên, hay chỉ một ngày này ăn cỏ dôi, một ngày sau cỏ xả. Như vậy thì con bò nó rất là thích ăn hơn là một loại. Thì thôi video mình đến đây kết thúc nha bà con. Cảm ơn bà con và các bạn rất là nhiều đã dành thời gian quý báu để xem video mình. Thì mình chúc bà con thật nhiều sức khỏe, thì chăn nuôi thành công. Rồi mình xin chào bà con, hẹn gặp lại bà con trong những video tiếp theo. Bye bye.